Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại vườn tượng Phật Viêng Chăn và đây là một trong những điểm đến của mình. Vậy thì ngày hôm nay mình đi được những điểm nào? Hãy cùng mình khám phá Viêng Chăn nhé. Ok. Vì rất là háo hức cho nên là 7 rưỡi sáng là bọn mình đã sẵn sàng để đi ra khỏi phòng rồi. Bọn mình ở tầng 2 và bây giờ thì mình sẽ đi xuống tầng 1. Ở đây thì có miễn phí ăn sáng. Bây giờ mình sẽ tìm xem cái chỗ ăn sáng ở đâu. Excuse me, you can have a breakfast. Khách sạn này thì có rất là nhiều các câu khẩu hiệu rất là truyền cảm hứng nhé. Và có một điểm mình quên chưa nói với các bạn là ở trong khách sạn này thì cũng có một bạn là người Việt nữa. Kìa, đây chính là cái bạn người Việt. Yeah. Sabadi. Yeah, breakfast. Anh lại chọn ở bên kia này. So what's your number? T2. Yeah, you said number table. Yeah. And then I have to get breakfast. So we have set A, B, and C. Which one I can choose one? And Yes. tell the leader. Okay. Thank you. Bữa sáng này là miễn phí và sẽ có 3 lựa chọn. Đó là set A, set B và set C. Bọn mình sẽ chọn set B và set C. Đây là set B này. Set B thì gồm có trứng này, bánh mì này, có một loại thịt này, hoa quả tráng miệng này. Còn đây là set C. Set C thì trông có vẻ là độc đáo hơn, là đồ chay. Và bọn mình vẫn được uống kèm với cả là một ly nước ép dưa lưới. Khá là ngon. Bên cạnh đấy là một cái rau để ăn kèm, nhưng mà mình cũng không biết là rau gì. Vị nó khá là giống mùng tơi. A few moments later. Bọn mình vừa mới ăn sáng xong rồi và bây giờ thì đang trên đường đi tìm xe máy để thuê. Thật ra thì mình đã hỏi khách sạn là họ có xe máy để cho thuê không. Tuy nhiên rất tiếc rằng là họ không có. Và họ có chỉ đường rằng là rẽ bên tay phải khoảng 500m thì sẽ có một cái hàng có rất là nhiều xe để cho thuê. Không khí buổi sáng ở Viêng Chăn thì đang còn khá là trong lành. Ở đây có vẻ là không bị ô nhiễm bụi mịn cho lắm. Ngay ở gần cái khách sạn của mình thì có một cái mini mart tên là Big Tree này. Nếu mà cần thì mình có thể ra đây để mua. Thấy có một chỗ rất là nhiều xe máy. Ồ, chẳng nhẽ lại gần thế. Nhưng mà để cẩn thận hơn thì bọn mình lấy điện thoại ra Google xem đây là cái gì. Thì thực ra đây là một cái hàng sửa xe thôi. Cho nên là bây giờ bọn mình sẽ phải đi tiếp chứ không vào đây được. Kia rồi, đây chính là cái cửa hàng cho thuê xe. Để chắc chắn thì bọn mình đã Google và đây chính là cái cửa hàng xe mà bọn mình cần tìm. Bây giờ thì cần phải băng qua đường để đến cái hàng đó. Sang đường ở đây chắc chắn là sẽ dễ hơn là sang đường ở Hà Nội rồi. Vì là xe ở đây một là vắng hơn, hai là rất chịu khó nhường đường. Excuse me, do you have motorbike for rent? Yes. We would like to How many? just one day. Today. Passport? Yes. How much for a day? 120,000. 120. Yeah. Okay. Đây, mình sẽ chọn cái con Scoopy đỏ này. Sau cái đợt mà đi Thái Lan thì tự dưng mình lại rất là thích đi Scoopy. Lý do là bởi vì nó nhỏ gọn ấy. This one is my dad number. Okay. Him can speak Vietnam. Oh, okay. Yeah, but you have a problem when you ask to my dad. Yeah. Yeah. Sure. Him the Vietnam is speak Vietnam is really Yeah. good. Yeah. Thank you. But you have to the question and anything you ask to my father. Oh, okay. Yeah. Okay. So many Vietnamese people rent your bike. Yes. And hello backside back my home is have a Vietnam people sleep in this. Phải nói là cái bạn này siêu nhiệt tình luôn. Yeah. Bạn ấy không những là giúp cho bọn mình rất là nhiều mà còn đổ trước cho bọn mình 1 lít xăng nữa. Awesome. Đây chính là Parkson, một trong những cái trung tâm mua sắm lớn nhất ở Viêng Chăn. Và tất nhiên nó khá là tương tự. Ở Việt Nam mình cũng có Parkson mà. Trong danh sách các cái điểm tham quan thì bây giờ bọn mình sẽ chọn cái điểm tham quan xa nhất để đi. Nó cách đây 24 km. Oh. Tại vì sao lại như vậy? Là bởi vì các cái điểm tham quan của Viêng Chăn ấy thì phần lớn là nó tập trung ở khu trung tâm này thì khá là dễ đi. Bây giờ tranh thủ lúc sáng sớm còn mát thì bây giờ bọn mình sẽ đi cái điểm đấy trước. Và cái điểm đó chính là vườn tượng Phật
Ta-da! Sau một hồi mày mò mần đường thì bọn mình đã đến được với cả là vườn tượng Phật, hay còn gọi là Buddha Park, vườn tượng Phật Siêng Khuôn. Tiếng Lào cũng có dấu nhá, nên là cũng không biết là mình đọc như vậy có đúng hay không nữa. Nhìn ở ngoài vào thì khá là hoành tráng. Kiến trúc hơi khác biệt một xíu là bởi vì mình lại thấy hai chú hổ lại đứng ở cửa. Trời đã bắt đầu nắng rồi các bạn ơi. Đấy, là còn đi sớm đấy nên là chưa nắng lắm. Bây giờ thì có vẻ là chưa có quá là đông khách. Mình sẽ tìm đường để đi mua vé đã. Vé cho người nước ngoài ở đây là 40.000 kíp một người. Bye bye đi. Khắp trai. Đây chính là cái vé mà bọn mình đã mua này. Ngay khi bước vào là đã nhìn thấy tượng Phật rồi. Và phía sau có một cái tòa tháp đập vào mắt mình. Nó có hình như là quả bí ngô ấy. Và trông khá là ấn tượng. Nên là mình chắc chắn là sẽ đi khám phá cái tháp này trước. Xa xa thì thấy có tượng Phật rất là lớn ấy. Nhưng mà bây giờ thì cái mà mình quan tâm nhất chính là có lên được trên cái tháp này hay không đã. Công trình này là được xây dựng bởi nhà điêu khắc cũng tự gọi mình là một vị sư luôn, tên là Buôn Lúa Sulilat. Ông đã xây dựng cái khu vườn này từ năm 1958. Ở đây có biển chỉ dẫn nhưng mà toàn tiếng Lào nên mình không biết là đường vào nó sẽ là đường nào. Thì bây giờ thử rẽ sang bên phải trước. Ở góc này thì nhìn tháp có rất nhiều những cái lỗ như kiểu là thông hơi để nhìn ra bên ngoài ấy. Và rêu thì cũng đã bao phủ rồi. Nhưng mà có lẽ đây là đường cụt rồi, bởi vì không còn đường đi nữa. Ở phía cuối này thì mình nhìn thấy có một bức tượng. Bây giờ thì mình sẽ quay trở lại vậy. Từ góc này ngước nhìn lên ấy, thì thấy cái kiến trúc của nó khá là lạ. Ở dưới là một tháp và ở trên thì là có một cái cây. Và đây chính là đường để đi vào bên trong. Ồ, đây chính là cái cổng vào này. Đây là một miệng. Không biết cái này có phải là một con quỷ không ta? Nhưng mà khá là thấp. Ở đây thì họ có cảnh báo trước là sẽ trơn trượt. Và cẩn thận không va đầu vào trong những cái này. Cái này thì những cái người nào mà cao ấy thì chắc là sẽ hơi sợ khi đi vào đây. Yeah. Bên trong này thì cái vật liệu làm nó khá là gần gũi. Trông cảm giác nó để vật liệu thô luôn ý. Đây có một cái bậc thang để đi lên. Bây giờ mình sẽ đi lên. Các cái bậc thang này thì nó hơi nhỏ, nên là nó chỉ để vừa một cái bàn chân thôi. Rồi, bây giờ mình sẽ khám phá tiếp bên trong xem có gì. Đây là tầng 2 này. Thế thì lại có cái thang đi lên nữa. Bây giờ mình lại đi tiếp vậy. Đây là tầng 3 rồi. Chắc là đây là cái phần trên cao nhất của cái này rồi. Bây giờ không biết có cái gì ở trên cao nữa hay không. Không khí ở trong này thì nó cũng kiểu mát mát, hơi ẩm ẩm một xíu ấy, nên cảm giác cũng khá là rờn rợn nhé. Bây giờ mình nhìn thấy bên trong có rất là nhiều những cái tượng. Nhưng mà không biết làm sao để đi vào được trong đây nhỉ. Đây lại có một cái thang để đi lên. Thôi bây giờ mình sẽ đi lên đường này vậy. Nhưng mà bên trong này cũng có này. Tôi cứ lên đây trước đã. Bậc ở đây nó rất là nhỏ ấy, nên khá là khó leo. Mình nghĩ rằng là ai mà sức khỏe không tốt lắm thì nên cẩn thận khi leo trên những cái bậc này. Nó cũng khá là trơn đấy. Wow, siêu đẹp luôn các bạn ạ.
Ta-da! Mình đã lên đến trên này rồi. Hiện tại thì mình đang đứng ở phía trên đỉnh của cái tòa tháp, và từ phía này thì mọi người có thể nhìn thấy là phía dưới là rất là nhiều những tượng Phật nữa. Thực sự rất là đẹp. Từ góc này là bắt đầu nhìn thấy được tổng quan toàn bộ cái khu vườn tượng Phật này. Nhìn nó rất là kỳ vĩ. Ở đây thì có tới hơn 200 bức tượng cơ, cho nên là nhìn từ trên xuống thì thấy rất là đã mắt. Super! Bây giờ thì mình sẽ đi lòng vòng xung quanh xem để ngắm cảnh một xíu. Mất công leo đến tận đây rồi thì sẽ phải tranh thủ. Mà thực sự bây giờ trên này rất là nắng ấy. Nhưng mà ở đây thì có thể nhìn thấy toàn bộ khung cảnh của khu vườn này. Ở đây thì không cao lắm đâu, nhưng mà những người nào mà sợ độ cao chắc cũng hơi sợ một xíu. Yeah. Kia chính là cái cổng lúc nãy bán vé để mình đi vào này. Mình cứ tưởng là chỉ có mình cho đến khi mình giật mình nghe thấy tiếng của một chú Hàn Quốc thì đã thấy chú giơ tay lên để chụp rồi. Không biết là chú đi đường nào nhỉ? Sau khi mà đi xuống bằng đường cũ ấy thì mình ngó vào bên trong cái cửa sổ đấy thì thấy là vẫn có một cái đường để đi lên. Giờ mình sẽ đi xuống tầng 2 để tìm đường vào bên trong này. Chắc chắn là phải có một cái đường nào đấy đi mà mình không biết. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy lúc đi xuống thì sẽ nhìn thấy là những cái bậc thang ở đây nó không rộng lắm đâu. Và đi cần phải hết sức là cẩn thận. Đây chính là tầng 2 rồi. Bây giờ mình phát hiện là có đường để đi vào bên trong. Hey, đúng rồi, cái chú lúc nãy ở trên bây giờ cũng đang đi xuống. Bây giờ mình sẽ đi ngược lại với cái hướng của chú vừa đi. Thì cái tầng này ở đây là toàn là con người. Theo mình có đọc thì cái tháp này có 3 tầng. Thì tầng 2 sẽ là tầng con người, tầng 1 sẽ là tầng địa ngục, còn tầng ở trên tầng 3 thì sẽ là tầng thiên đàng gì đó. Đúng là ở đây toàn là con người thật. Cái bậc đi lên ở bên trong này thậm chí còn khó đi hơn là cái bậc ở bên ngoài kia nữa. Rất là nhỏ, và đá ở đây thì có những chỗ nó rất là mấp mô. Mình phải chống cái tay ở đây thì cho chắc chắn. Đây, lên một tầng nữa. Wow. Có rất là nhiều các cái hình tượng khác nhau. Ở đây chắc là tầng thần rồi. Đây chính là một cái đường để đi lên. Bậc thang này còn nhỏ hơn là cái bậc thang lúc nãy. Wow. Hết sức cẩn thận những cái chỗ này. Bậc nhỏ lắm luôn đấy các bạn ạ. Hóa ra là cái chỗ lúc nãy mình đi, mình có đi qua chỗ này rồi, nhưng mà không hề biết là nó có một cái miệng hố như thế này. Tại vì lúc nãy cứ hướng ra phía bên ngoài để nhìn chụp ấy, nên không hề để tâm tới ở đây có một cái đường nữa. Thì hóa ra là sẽ có 2 đường, một đường ở đây và một đường lúc nãy mà mình đi. Thì người ta sẽ đi lên một đường và đi xuống một đường. Excellent. Wow, hay quá. Đây, phát hiện là có rất là nhiều người khác đã lên trên này rồi. Bây giờ thì khách đã lên rất là nhiều rồi. Nên thôi mình lại đi xuống. Đây, để các bạn nhìn thấy là bậc nó rất là bé. Nên mình lại quay trở lại. Mình sẽ đi lần lượt từng tầng một để xem cái kết cấu nó như nào. Theo mình nghĩ là có 3 tầng, thì đây đã là tầng thiên đàng thần rồi. Tầng ở dưới là tầng của con người rồi. Chắc tầng dưới cùng á, cái tầng mà cái con quỷ đi vào sẽ là tầng địa ngục. Để mình xem có đúng như vậy không. Đây là tầng 2, là tầng con người. Ở đây có rất là nhiều người Hàn Quốc đi tham quan Lào nhé. Đây có một đoàn toàn các cô chú người Hàn. Nếu bạn nào mà hâm mộ Hàn Quốc thì sang Lào có thể sẽ gặp rất là nhiều người Hàn. Đây rồi. Đây đúng là tầng địa ngục rồi. Wow, hơi giật mình đấy. Có cả tiền Việt Nam ở đây. Và đây chắc là thần cai quản địa ngục. Bây giờ thì mình đã đi ra khỏi cái khu tòa tháp vừa rồi, và bây giờ mình đi ngắm các cái tượng. Ở đây thì có tới hàng trăm những cái tượng như thế này. Ở chính giữa ở đây là tượng muôn mặt muôn tay,
không biết là nên gọi là thần hay là Phật. Bởi vì ông Bun Lúa ấy, thì ông ấy có nghiên cứu cả Phật giáo lẫn Hindu giáo. Cho nên là các cái bức tượng ở đây thì ngoài tượng Phật ra thì sẽ có cả tượng các thần ở trong Hindu nữa. Ở trong đạo Hindu thì có khá là nhiều các vị thần khác nhau. Ở trong cái khu vườn tượng này thì mình nghĩ rằng các bạn có thể chụp được rất là nhiều các kiểu ảnh khác nhau. Phải nói là cái công trình này rất là hoành tráng và cái sự sắp xếp mang tính nghệ thuật rất là cao. Đây là một bức tượng thần rất là lớn. Vì mình cũng không biết nhiều về đạo Hindu ấy, nên cũng không biết đây là thần nào. Đi sâu vào bên trong thì mình sẽ nhìn thấy một cái ngôi tháp và cầu thang rất là dốc. Đây là một cái điểm cực kỳ đẹp để các bạn chụp hình. You're cute. Ở đây cũng có thờ cả thần rắn Naga này. Dọc cái khu sông Mekong này thì có rất là nhiều dân tộc họ thờ thần rắn Naga ấy. Đây có cả sấu. Từ xa này bây giờ nhìn cái tháp kia, nhìn cái cây ấy, trông rất là đẹp. Cảm giác nó giống như một cái biểu tượng gì đấy ấy. Đây là tượng Phật ngồi. Và đây chính là bức tượng lớn nhất ở trong cái khu vườn tượng Phật này. Bức tượng Phật này dài tới 40 mét lần. Super. Rất là lớn. Bây giờ thì sau khi tham quan xong, bây giờ mình sẽ di chuyển tới điểm tiếp theo. Phải nói là thời tiết của Vientiane vào cái mùa mưa này cũng giống y chang như là thời tiết của Hà Nội vậy. Như là một cô gái hay giận dỗi và vừa lúc trước đang nắng rất là to thì bây giờ mưa tưng bừng luôn. Mưa rất là lớn, vì thế bọn mình phải táp vào bên một cái nhà dân ven đường và xin chú mưa nhờ. Sau một hồi mà thấy mưa hơi nhỏ nhỏ một xíu là bọn mình đội mưa để đi tiếp luôn. Không thì cũng không biết là sẽ chờ ở đây đến bao giờ. Thực ra cũng may là cái đoạn đường mà hơi ngớt mưa đấy được khá là dài, thì bọn mình kịp trú vào cái nhà hàng này trước khi mà mưa xối xả luôn các bạn. Bây giờ vẫn đang mưa rất là to. Menu của nhà hàng này thì toàn là tiếng Lào, cho nên là tất cả đều phải nhờ sự trợ giúp của chị Google. Thì bọn mình cũng không kỳ vọng quá, bởi vì đây chỉ là một cái quán táp vào ngẫu nhiên thôi, nên là mình sẽ chọn những cái món dễ ăn. Giá của cái đĩa cơm rang này là 27.000. Còn cái món này khá là cay nhưng cũng khá là ngon. Và sau khi một hồi thì bọn mình quyết định là sẽ di chuyển về khách sạn. Không biết là trời mưa như này thì có khám phá được nốt Vientiane không? A few moments later. Bây giờ là khoảng tầm hơn 3 giờ chiều. Và đúng là thời tiết của Vientiane trở mặt còn hơn là Hà Nội. Bây giờ thì trời lại rất là nắng và đường thì đã khô ráo rồi, các bạn nhìn thấy là bây giờ thậm chí là tương đối là nóng ấy. Ê, từ xa xa ở đây chính là Khải Hoàn Mall Pathusei này. Và các bạn nhìn thấy không, đây chính là Vietinbank. Ngân hàng Vietinbank ở Việt Nam mình có một cái vị trí rất là đắc địa ở bên Lào. Đây là cái khu đại lộ lớn nhất ở Vientiane. Pathusei thì được xây dựng từ năm 1957 đến năm 1968 để gọi là một cái tượng đài tưởng nhớ những chiến sĩ trong cuộc đấu tranh giành độc lập từ Pháp. Và năm 1957 thì họ có một cái số tiền thực ra dùng để xây sân bay cơ. Nhưng mà chính phủ Hoàng gia Lào thì đã xây dựng tượng đài. Sau này thì chính phủ Hoàng gia Lào đã bị Pathet Lào lật đổ. Và năm 1975 thì lúc đó họ mới chính thức trở thành Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Tượng đài này cũng để vinh danh chiến thắng. Tuy nhiên thì bây giờ mình sẽ chưa vào cái Pathusei này ngay đâu, mà mình sẽ đi đến một cái địa điểm tiếp theo được coi là biểu tượng quốc gia của Lào. Đây chính là biểu tượng quốc gia của Lào. Đây là That Luang. Super. Giá vé một người ở đây là 30.000 kíp. That Luang là một trong những tháp Phật lớn nhất ở Lào và cao tới 44 mét lận, nên là nhìn trông rất là hoành tráng. Đây chính là tháp chính của Wat That Luang. That Luang là một trong những cái tháp được xây từ năm 1566 và biểu tượng của Lào. Đó là biểu tượng quốc gia
và được in trên tiền. Thì là các bạn để ý thấy là tiền và quốc huy của Lào thì sẽ có cái hình ảnh của tháp Thạt Luông này. Okay. Khu bên này thì trưng bày rất là nhiều tượng Phật cổ. Theo truyền thuyết thì trong tháp này có lưu giữ xá lợi của Đức Phật là một sợi tóc và có rất là nhiều châu báu. Wow. Phải nói là cái khu vực này cực kỳ đẹp. Khi mà có cái nắng chiếu xuống như này thì màu nó rất là rực rỡ. Ở đây họ cũng dán các cái lá vàng lên trên tượng Phật. Ở đây là những cái cổ vật. Ở trong này từ xa mình nhìn thấy một nhóm các bạn, chắc là các bạn cử nhân vừa mới tốt nghiệp xong, cũng chụp ảnh ở đây. Thì cũng giống như kiểu là ở Văn Miếu của mình ấy, mọi người cũng mặc trang phục các kiểu để chụp ảnh. Nóng quá nên là các bạn ấy chắc cũng vất vả. Ở đây thì là một dãy trưng bày rất là nhiều các bức tranh. 4 góc của cái Wat Thạt Luông này thì đều cực kỳ đẹp. Và ở đâu các bạn cũng có thể có được những tấm hình lưu niệm ở đây được hết. Bên cạnh của Wat Luông là một ngôi chùa và cửa ở đây thì đã đóng rồi. Nhìn ở ngoài cái ngôi chùa này thì rất là hoành tráng. Và đây là 2 rắn thần Naga đang bảo vệ ở phía trước. Có lẽ đây là nơi ở của các cái vị sư. Ở đây đang có một cái khu vực đang xây dựng. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển sang điểm tiếp theo. Đây, mình đã quay trở lại với cả là Patuxet. Đây chính là bên trong của Patuxet. Các bạn nhìn thấy những cái họa tiết trang trí ở trên trần của Patuxet. Sở dĩ là mình cứ quay ở trên trần như thế này ấy, là bởi vì ở dưới họ đang sửa, đang xây. Cho nên là nếu mà mình quay ở dưới thì sẽ vướng rất là nhiều những cái gạch đá ở phía dưới. Do vậy cho nên là các bạn thông cảm, chúng ta sẽ chỉ nhìn ở phía trên và không nhìn ở phía dưới. Bởi vì họ cũng đang sửa ấy, cho nên là mình cũng quyết định là không dành quá là nhiều thời gian ở đây. Và bây giờ thì mình sẽ di chuyển đến điểm tiếp theo, cũng khá là gần đấy. Đó chính là bảo tàng Hồ Phra Keo Viêng Chăn. Đây cũng là một trong những cái điểm mà được đánh dấu là nên đến. Thì mình cứ đi vào cho biết vậy. Giá vé cho một người nước ngoài ở đây là 30.000 kíp. Có vẻ là các chùa ở đây hình như lấy đồng giá hay sao ấy. Từ sáng đến giờ thì mình toàn thấy là 30.000 kíp không. Sắp đi. Đây chính là cái vé mà mình vừa mua. Trong toàn bộ cái khu này thì mình thấy là có một cái ngôi chùa thì phải. Thế bây giờ mình sẽ bước vào bên trong này. Đến khu này thì phải cởi giày rồi. Đúng, đây là một ngôi chùa. Có lẽ là đây là một cái bảo tàng kiêm ngôi chùa chăng? Ở đây là có biển là không được phép chụp ảnh và quay phim ý. Thế cho nên là mình chỉ quay ở bên ngoài này thôi. Thì thực ra là mình cảm thấy là cái bảo tàng này không có quá nhiều điểm để tham quan. Bây giờ thì bọn mình lại tiếp tục di chuyển tới bến xe buýt trung tâm của Viêng Chăn. Đây là một cái bến xe buýt nó ngay gần chợ buổi sáng của họ ấy. Đây. Nhưng mà thực ra để tìm được cái chỗ để mua vé này thì mình đi lòng vòng rất là nhiều. Ngày mai thì bọn mình sẽ đi Udon Thani của Thái. Super. Đấy là lý do vì sao mà mình muốn trong ngày hôm nay là sẽ tham quan ở rất là nhiều điểm lớn của Viêng Chăn. Mình sẽ chưa mua đâu, bởi vì nhỡ đâu có trục trặc gì thì ngày mai mình mới mua sau. Nhưng mà mình muốn xem là cái giờ sớm nhất ở đây là mấy giờ. Ở đây thì mình trả xe luôn, lý do là bởi vì mai mình đi chơi mà. 2 hours later. Sau một hồi cất đồ thì bây giờ mình đang đi tìm đường tới chợ đêm và đi giặt đồ. Đường phố tối khá là nhanh. Bây giờ thì bụng rất là đói các bạn ạ. Mình ăn từ trưa đến bây giờ là đã là khá là đói rồi. Cái món này mình nghĩ chắc cũng không phải đặc trưng của Lào đâu, nhưng mà trông lạ lạ. Thấy người ta bán ở ven đường thì hỏi mua thôi. Một cái hộp này thì có 7.000 kíp thôi, tức là khoảng 9.000 tiền Việt, khá là rẻ. Thì mình chọn 4 hộp đấy. Với cả là chọn thêm một cái mì quai nữa. Cái đây, ta-da, đây chính là cái hộp của mình. Ôi, nhìn thế thôi nhưng ăn cũng không được bao nhiêu đâu bạn. Một miếng này bé xíu à. Có vẻ đây là làm theo kiểu đồ hấp của Trung Quốc hoặc của Nhật, kết hợp lại với nhau. Đây là miếng thanh cua này. Đấy. Sau khi mà ăn xong thì bây giờ bọn mình lại di chuyển tiếp
sang cái khu để giặt đồ. Mình trả xe máy rất là sớm bởi vì có một cái điều rất là buồn cười là mặc dù là mình thuê 24 giờ, nghĩa là đến tận ngày hôm sau mình trả xe cũng được, nhưng mà họ làm việc thì chỉ từ 8 giờ đến 5 giờ chiều thôi. Nghĩa là sau 5 giờ chiều là họ đóng cửa rồi, thì có muốn trả cũng không trả được nữa. Thế nên là thành ra là mình phải trả xe. Giờ buổi tối thì không có xe để đi mà mình sẽ đi bộ. Nhưng mà cũng không sao, bởi vì sáng mai mình đi Thái rồi, mình cũng không giữ xe đến đấy làm gì cả. Ok. Đây chính là cái nơi để giặt đồ. Thực ra thì đồ chưa có quá là nhiều đồ đâu, nhưng mà mình muốn thử xem là giặt đồ đây như thế nào. Mình nhìn thấy là ở đây cũng có một cái chỗ quán giặt tự động ấy. Thế nhưng rất không may rằng là cái quán này thì có đầy đủ các cái trang thiết bị để giặt tự động, nhưng mà họ lại vẫn cần một cái người ở quán cà phê bên cạnh để từ đổi tiền cho đến là giặt đồ là họ phải giúp cho mình hết. Đây, cái bạn này đang giúp cho mình giặt đồ đây. Thì ở đây có một cái là mình hỏi bạn ấy là liệu mình có thể để đồ ở đây rồi bạn ấy lấy hộ mình được hay không, tức là chuyển từ giặt sang sấy ấy. Thì bạn ấy nói là được. Thế nên là bây giờ thôi, bây giờ mình lại tiếp tục di chuyển tiếp đi ra chợ đêm. Super. Bây giờ thì mình sẽ tìm đường để đi ra chợ đêm. Từ cái khu này đi ra khu chợ đêm ấy thì cũng khá là gần. Thú thật mà nói thì mình nhìn thấy là đường phố Lào tương đối là sạch, khá là sạch sẽ. Cho bọn mình đi qua một cái con đường nhiều ô tô nhưng mà lại rất là vắng. Chắc đây là cái khu có mức sống cao ở Lào, thì ai cũng có ô tô cả. Bây giờ đây chính là chợ đêm Viên Chăn. Chợ này thì nằm ngay ven sông Mekong. Và bây giờ thì mình sẽ xem chợ ở đây có gì nhé. Nhưng mà trước tiên là cần phải băng qua đường đã. Cái đường này là đường một chiều các bạn ạ. Đấy, chỉ hướng từ bên này sang thôi. Có một cái thú vị là gần như mình thấy là tất cả những cái nơi của khu vực Đông Nam Á là đều có chợ đêm. Ở đây thì cũng bán khá là nhiều đồ tương tự như các cái chợ đêm mà các bạn có thể tìm thấy được ở những nơi khác. Khá là nhiều quần áo, giày dép. Đây chính là một cái quảng trường ở ven bên sông Mekong này các bạn. Đây cũng chính là một phần của khu chợ này. Đây chắc là cái khu vực mà vui chơi giải trí của cái chợ đêm ở Viên Chăn này. Các bạn có thể nhìn thấy ở dưới bên tay phải của mình thì chính là sông Mekong. Ở xa xa thì có một cái khu rất là sáng, nó không biết là cái gì. Yeah. Đây chính là cái khu sáng mà lúc nãy mình nhìn thấy. Khá là đẹp nhé. Awesome. Nhìn cứ như kiểu là cầu thang tình yêu ấy. Ở dưới này thì có rất là nhiều quán và cũng có một số khách đã ngồi ở đây rồi. Hóa ra đây là cái khu mà họ bán đồ hải sản. Lào là một cái nước mà không có biển, vì thế cho nên là mình cũng không có ý định là sẽ ăn hải sản ở đây. Bây giờ thì mình sẽ ngó xem có cái gì hay ho ở đây không. Nhưng mà nhìn chung thì toàn thấy là đồ hải sản mà thôi. Sau một hồi không tìm được gì ăn thì bây giờ mình sẽ đi về. Ở đây có một cái xe để chở để bán hàng khá là hay ho ở góc này. Thì mình quyết định là chọn cái xiên xúc xích này, ăn thử xem sao. Thanh xúc xích này là 15.000 kíp. Ngoài ra thì còn có cả là thịt gà nướng nữa. Đây cũng là một cái rất là đặc trưng. Sau khi lấy đồ ra xong thì mình sẽ đi về và sẵn sàng cho chuyến đi ngày mai tới Udon Thani của Thái Lan. Hãy đón xem hành trình tiếp theo của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào. Bye. Như vậy là mình vừa tham quan xong bảo tàng Udon Thani của Thái Lan. Và bây giờ chúng ta sẽ tới với địa điểm tiếp theo.